Chào các bạn, hôm nay mình giới thiệu đến các bạn một sản phẩm vaccine của phân viện thú y miền Trung. Nó có tên là Lasota. Nó dùng để phòng ngừa bệnh Newcastle hay là bệnh gà rù hay là bệnh dịch tả. Loại này được sử dụng cho gia cầm từ 1 tuần tuổi trở lên. Nói chung cho uống trễ còn tốt hơn là không cho uống. Cách sử dụng là mỗi một con chúng ta sẽ cho uống 4 giọt, hoặc chúng ta có thể nhỏ vào mắt 1 giọt, mũi 1 giọt, miệng 2 giọt, 2 tháng lặp lại 1 lần để phòng ngừa các bệnh nguy hiểm như gà rù.